Xin chào bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về một starter của máy cưa gỗ 1.85 Makita 5806B. Và đây là cái hộp ngoài của starter, mình đã lấy cái starter ra ngoài rồi. Và mã của nó là 634413-9. Thì các bạn chỉ cần ra ngoài để đi Makita, chúng ta muốn mua cho sử dụng cái máy 5806B nên đọc cái mã này thì chúng ta có thể mua được một starter chính hãng này. Và nó sẽ sử dụng điện 220V nè, số lượng là một cái trong này sử dụng cho 5806B, có tên thương hiệu Makita và mã QR để bạn thể xác được cái nơi sản xuất của nó. Và đây là starter của chúng ta, mình xem thì những đường phèn ngoài rất là đẹp đúng không ạ, rất là bóng, và nó sẽ có một lớp nhựa để bao bọc ngoài đây. Nhựa này sẽ không, nó sẽ giảm nhiệt cho cái máy chúng ta, cái starter khi mình starter này sử dụng liên tục. Và lõi đồng trong đây được đồng những chất này cuốn rất là nhiều, rất là dày, rất là đều nữa. Thì đây là cuốn tự động nên bằng máy tự động á, nên nó cuốn rất là đẹp. Đa phần starter của thằng hiệu Makita được làm bằng đồng nguyên chất 100%, thì nó sẽ giúp cái máy nó hoạt động rất là mạnh mẽ. Thì khác với những cái dòng Trung Quốc thì đa phần nó được bằng đồng tạp chất, nên khi sử dụng thì độ bền với cái độ cày nó không có, nó sẽ làm cái máy chúng ta càng ngày càng yếu đi và dễ hư hỏng những linh kiện khác. Thì mình đã vô giới thiệu với các bạn về starter của máy cưa gỗ 1.85 Makita 5806B. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu bạn thích, bạn hãy subscribe dưới, like kênh của mình để có thể cập nhật những video mình và về những dòng máy chính hãng. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.